Chào mừng quý vị và các bạn đã trở lại với kênh Trí Tuệ Tài Chính, nơi chúng ta cùng nhau khám phá những bí mật sâu xa nhất của dòng chảy tiền tệ và con đường đến với sự tự do tài chính bền vững. Hôm nay, tôi muốn chia sẻ với quý vị một câu chuyện, một cuộc chiến mà có lẽ hàng triệu người trong chúng ta đang phải đối mặt mỗi ngày. Đó là cuộc chiến giữa đồng lương eo hẹp và những ước mơ lớn. Một cuộc chiến mà ở đó, con số 10 triệu đồng mỗi tháng không chỉ là một con số, mà nó là một thử thách, một rào cản, nhưng cũng chính là điểm khởi đầu cho một hành trình vĩ đại. Hãy hình dung thế này, một buổi sáng, bạn thức dậy, chuẩn bị đi làm. Con đường quen thuộc, góc phố thân quen. Bạn ngồi vào bàn làm việc, mở máy tính và bắt đầu công việc. Một ngày, một tuần, một tháng trôi qua, rồi đồng lương chảy về tài khoản. 10 triệu đồng, con số đó có ý nghĩa gì với bạn? Với nhiều người, nó là chi phí sinh hoạt, tiền nhà, tiền ăn, tiền xăng xe, tiền điện thoại. Chi phí đó tưởng chừng như nhỏ, nhưng nó ăn mòn từng chút một cho đến khi cuối tháng, tài khoản gần như về không, thậm chí là âm. Tôi đã từng gặp rất nhiều bạn trẻ, những người đang trong chính hoàn cảnh này. Họ làm việc chăm chỉ, nhiệt huyết, nhưng cuộc sống cứ mãi lặp đi lặp lại một vòng tròn luẩn quẩn, làm việc để có tiền để trang trải, và sau đó lại phải làm việc để có tiền. Vòng tròn đó không có điểm dừng, và họ cảm thấy bế tắc, bất lực. Có bạn đã tâm sự với tôi rằng, thưa giáo sư, em làm việc ngày đêm, nhưng cảm thấy mình chỉ đang làm thuê cho những hóa đơn, làm thuê cho những chi phí hàng ngày. Em muốn thoát ra, nhưng không biết bắt đầu từ đâu. Lời tâm sự đó thật sự rất chạm. Nó cho thấy một thực tế phũ phàng. Nếu chúng ta chỉ dựa vào một nguồn thu nhập duy nhất là đồng lương, chúng ta sẽ mãi mãi bị mắc kẹt. Chúng ta không thể tạo ra sự đột phá. Cuộc sống của chúng ta sẽ giống như một chiếc xe chỉ có một bánh. Nó sẽ không thể đi xa và chỉ có thể quay vòng tại một chỗ. Nhưng câu chuyện không dừng lại ở sự bế tắc. Vì hôm nay, tôi muốn chỉ cho quý vị một con đường khác. Một con đường mà bạn có thể bước đi ngay cả khi bạn chỉ có 10 triệu đồng mỗi tháng. Một con đường mà sẽ giúp bạn biến những đồng tiền nhàn rỗi, dù là nhỏ nhất, thành một dòng suối tài chính tự động chảy về tài khoản của bạn ngay cả khi bạn đang ngủ. Đó chính là câu chuyện về thu nhập thụ động, một khái niệm không hề mới, nhưng lại vô cùng quyền lực. Nó không phải là một phép màu, mà là một khoa học. Một khoa học về việc làm thế nào để tiền của chúng ta cũng phải làm việc cho chúng ta, thay vì chỉ có chúng ta làm việc cho tiền. Vậy, làm thế nào để biến những đồng tiền lương văn phòng ít ỏi thành những cỗ máy kiếm tiền tự động? Làm thế nào để giải phóng bản thân khỏi vòng xoáy làm thuê cho hóa đơn? Tôi sẽ chia sẻ với quý vị 5 cách làm cụ thể, chi tiết và quan trọng nhất là thực tế. Cách thứ nhất, đầu tư vào quỹ chỉ số, Index Management. Đây có lẽ là phương pháp đơn giản nhất, an toàn nhất và hiệu quả nhất cho những người mới bắt đầu. Nhiều người nghĩ rằng đầu tư chứng khoán rất phức tạp, cần nhiều tiền và kiến thức. Nhưng thực tế, với quỹ chỉ số, bạn không cần phải là một chuyên gia. Quỹ chỉ số là gì? Hãy hình dung, thay vì bạn phải tự chọn từng cổ phiếu một, ví dụ như cổ phiếu của Apple, Google, Microsoft, bạn sẽ mua một rổ cổ phiếu bao gồm tất cả các công ty lớn nhất, uy tín nhất trên thị trường. Rổ này được gọi là chỉ số. Ví dụ, chỉ số S&P 500 là chỉ số của 500 công ty lớn nhất ở Mỹ. Khi bạn mua quỹ chỉ số S&P 500, bạn đang mua một phần nhỏ của 500 công ty đó. Lợi thế của phương pháp này là gì? Thứ nhất, nó cực kỳ đa dạng hóa. Khi bạn mua một rổ cổ phiếu, rủi ro của bạn sẽ được phân tán. Nếu một công ty nào đó gặp khó khăn, các công ty khác sẽ bù đắp lại. Rủi ro của bạn thấp hơn rất nhiều so với việc chỉ đầu tư vào một vài cổ phiếu đơn lẻ. Thứ hai, nó mang lại lợi nhuận ổn định. Theo thống kê, trong dài hạn 10 đến 20 năm, thị trường chứng khoán luôn có xu hướng tăng trưởng. Mức lợi nhuận trung bình hàng năm của S&P 500 từ năm 1928 đến nay là khoảng 10 đến 12%.
Nghĩa là nếu bạn đều đặn bỏ tiền vào quỹ này, tài sản của bạn sẽ tăng trưởng theo tốc độ tăng trưởng của nền kinh tế thế giới. Thứ ba, nó yêu cầu rất ít công sức. Bạn chỉ cần thiết lập một khoản đầu tư định kỳ hàng tháng, ví dụ như 2 triệu đồng. Cứ đến ngày đó, tiền sẽ tự động được trích ra để mua quỹ. Bạn không cần phải theo dõi thị trường hàng ngày, không cần phải lo lắng về việc mua vào hay bán ra. Công việc của bạn chỉ là để nó đó, và thời gian sẽ làm việc cho bạn. Tôi có một câu chuyện về một người bạn. Anh ấy là một kỹ sư phần mềm, lương cũng khoảng 15 triệu một tháng. Mỗi tháng, sau khi chi tiêu, anh ấy để ra được khoảng 3 triệu đồng. Cách đây 5 năm, tôi đã khuyên anh ấy đầu tư vào quỹ chỉ số. Ban đầu, anh ấy cũng e dè. Nhưng tôi nói, hãy thử đi, coi như là một khoản tiết kiệm bắt buộc, và hãy quên nó đi trong 5 năm. Anh ấy làm theo, mỗi tháng đều đặn 3 triệu. Sau 5 năm, khoản tiền tích lũy của anh ấy không phải là 3 triệu nhân 12 nhân 5 bằng 180 triệu, mà nó đã là hơn 250 triệu. Khoản chênh lệch 70 triệu chính là lợi nhuận từ việc đầu tư, không phải từ việc anh ấy phải làm thêm hay hy sinh. Đây chính là sức mạnh của lãi kép và của việc để tiền làm việc cho chúng ta. Cách thứ hai, bắt đầu một kênh kinh doanh nhỏ, có thể tự động hóa. Nghe có vẻ phức tạp, nhưng thực ra nó rất đơn giản. Đây không phải là việc bạn phải mở một cửa hàng hay một công ty lớn. Đây là việc bạn tìm một lĩnh vực mà bạn có kiến thức, có đam mê và bắt đầu chia sẻ nó. Ví dụ, bạn có một niềm đam mê với việc nấu ăn. Bạn có thể bắt đầu một kênh YouTube hoặc một trang blog về nấu ăn. Ban đầu, bạn có thể chỉ đăng những công thức đơn giản, những mẹo nhỏ. Sau một thời gian, khi kênh của bạn có một lượng người theo dõi nhất định, bạn có thể kiếm tiền từ quảng cáo, từ việc bán sách công thức, hoặc thậm chí là từ việc hợp tác với các nhãn hàng thực phẩm. Điều quan trọng ở đây là tính tự động hóa. Khi bạn đã xây dựng được nội dung, nó sẽ ở đó vĩnh viễn. Một video bạn làm hôm nay, một bài viết bạn viết hôm nay, nó sẽ tiếp tục tạo ra thu nhập cho bạn trong nhiều năm tới. Nó không giống như việc bạn phải đi làm 8 tiếng mỗi ngày để nhận lương. Nó là một loại thu nhập mà bạn chỉ cần bỏ công sức một lần, nhưng lại thu hoạch được nhiều lần. Tôi có một học trò. Cô ấy là một giáo viên dạy tiếng Anh. Mỗi tháng lương cũng chỉ khoảng 9 đến 10 triệu. Cô ấy rất yêu thích công việc này, nhưng cảm thấy bị giới hạn về thu nhập. Cô ấy đã hỏi tôi làm thế nào để cải thiện tình hình. Tôi đã gợi ý cô ấy tạo ra các khóa học tiếng Anh online. Ban đầu, cô ấy chỉ làm những video ngắn, miễn phí. Sau đó, cô ấy xây dựng một khóa học hoàn chỉnh, thu âm sẵn. Và bây giờ, mỗi tháng, cô ấy kiếm thêm khoảng 5 đến 7 triệu đồng từ việc bán các khóa học đó. Cô ấy không cần phải bỏ ra thêm thời gian để giảng dạy, mà chỉ cần một lần tạo sản phẩm và nó sẽ tự động bán hàng. Đây chính là một ví dụ tuyệt vời về việc tạo ra thu nhập thụ động từ kiến thức và đam mê. Cách thứ ba, đầu tư vào bất động sản dòng tiền nhỏ. Khi nói đến bất động sản, nhiều người sẽ nghĩ ngay đến hàng tỷ đồng. Nhưng không phải lúc nào cũng vậy. Bạn có thể bắt đầu với những khoản đầu tư nhỏ hơn rất nhiều. Một trong những cách phổ biến nhất là mua một căn nhà, sau đó cho thuê lại. Nghe có vẻ xa vời, nhưng thực tế, có rất nhiều cách để làm điều này. Ví dụ, bạn có thể cùng một vài người bạn góp vốn mua một căn hộ nhỏ, sau đó cho thuê lại. Hoặc bạn có thể mua một căn phòng trọ nhỏ, rồi cho sinh viên thuê. Điều quan trọng ở đây là dòng tiền. Dòng tiền là khoản tiền thuê nhà hàng tháng mà bạn nhận được. Nếu khoản tiền đó lớn hơn chi phí phải trả hàng tháng, tiền vay ngân hàng, chi phí bảo trì, thì bạn đã tạo ra một khoản thu nhập thụ động. Mặc dù khoản tiền này có thể không lớn, nhưng nó rất ổn định. Nó giống như một lương tháng thứ 13, 14 mà bạn không cần phải làm việc để có được. Có một người chú của tôi, ông ấy làm việc trong một cơ quan nhà nước, lương cũng chỉ đủ sống, nhưng ông ấy rất nhạy bén. Sau khi tích lũy được một khoản tiền nhỏ, ông ấy vay thêm ngân hàng và mua một căn nhà nhỏ ở một khu vực đông dân cư.
ông ấy sửa sang lại rồi cho sinh viên thuê. Mỗi tháng, sau khi trừ đi tiền lãi ngân hàng, ông ấy còn lại khoảng 3 đến 4 triệu đồng, và ông ấy đã làm điều này 10 năm. Bây giờ, căn nhà đó không chỉ mang lại thu nhập thụ động hàng tháng, mà giá trị của nó còn tăng lên gấp nhiều lần. Ông ấy đã giải phóng bản thân khỏi áp lực tài chính bằng một khoản đầu tư nhỏ nhưng bền vững. Cách thứ tư, xây dựng một danh mục đầu tư P2P Lending. P2P Lending, hay cho vay ngang hàng, là một mô hình tài chính mới nổi. Nó cho phép người có tiền nhàn rỗi cho những người hoặc doanh nghiệp khác vay thông qua một nền tảng trực tuyến. Ưu điểm của P2P Lending là gì? Thứ nhất, nó mang lại lợi nhuận cao hơn nhiều so với việc gửi tiết kiệm ngân hàng. Lãi suất có thể từ 10 đến 15% hoặc thậm chí cao hơn, tùy thuộc vào rủi ro. Thứ hai, nó rất linh hoạt. Bạn có thể bắt đầu với số vốn rất nhỏ, chỉ từ vài trăm nghìn đồng. Bạn có thể phân tán số tiền của mình ra nhiều khoản vay nhỏ khác nhau để giảm thiểu rủi ro. Tuy nhiên, rủi ro là điều cần phải nhắc đến. P2P Lending có rủi ro vỡ nợ, nghĩa là người vay có thể không trả lại tiền cho bạn. Chính vì vậy, bạn cần phải thật cẩn trọng trong việc lựa chọn nền tảng, và chỉ nên bỏ một phần nhỏ trong danh mục đầu tư của mình vào đây. Có một học viên của tôi, một cô gái làm marketing, lương chỉ đủ sống ở thành phố. Cô ấy tích lũy được một khoản tiền nhỏ, và tôi đã gợi ý cô ấy thử P2P Lending. Cô ấy bắt đầu với 5 triệu đồng, chia ra cho 10 người vay khác nhau. Sau 6 tháng, cô ấy đã nhận lại được cả gốc lẫn lãi, với mức lợi nhuận khoảng 12%. Mặc dù số tiền không lớn, nhưng nó cho thấy rằng ngay cả với số tiền nhỏ, chúng ta cũng có thể biến nó thành một công cụ kiếm tiền. Cách thứ 5, đầu tư vào bản thân. Đây là cách đầu tư quan trọng nhất, nhưng lại thường bị bỏ qua. Tiền bạc, dù có nhiều đến đâu, cũng có thể mất đi. Nhưng kiến thức và kỹ năng là thứ không ai có thể lấy đi được. Hãy thử nghĩ xem, nếu bạn muốn tăng thu nhập, bạn có 2 lựa chọn. Một là đi làm thêm giờ, 2 là nâng cao giá trị bản thân. Lựa chọn thứ hai sẽ mang lại hiệu quả lâu dài hơn rất nhiều. Hãy đầu tư vào việc học một kỹ năng mới. Đó có thể là kỹ năng về lập trình, về marketing số, về thiết kế đồ họa, hoặc bất cứ kỹ năng nào đang có nhu cầu cao trên thị trường. Khi bạn có một kỹ năng đặc biệt, giá trị của bạn sẽ tăng lên. Bạn có thể yêu cầu một mức lương cao hơn, hoặc bạn có thể sử dụng kỹ năng đó để tạo ra một nguồn thu nhập thứ hai, một công việc freelance. Một người bạn của tôi, anh ấy làm kế toán. Lương hàng tháng ổn định, nhưng không có sự đột phá. Anh ấy đã dành ra 1 năm để học về marketing số. Anh ấy bỏ ra tiền để mua các khóa học online, bỏ ra thời gian để đọc sách và thực hành. Sau 1 năm, anh ấy không chỉ làm tốt công việc kế toán của mình, mà còn nhận thêm các dự án marketing freelance ngoài giờ. Thu nhập của anh ấy tăng lên gấp đôi. Anh ấy đã không phải làm thêm nhiều giờ, nhưng anh ấy đã tăng giá trị của mình. Và đó là một khoản đầu tư có lãi suất không thể đo đếm được. Vậy, 5 cách làm này không phải là một công thức bí mật, mà nó là những chiến lược tài chính đã được chứng minh. Điều quan trọng nhất là bạn cần phải hành động. Hãy bắt đầu từ một khoản tiền nhỏ. Hãy bắt đầu từ việc tiết kiệm 10% đồng lương của bạn mỗi tháng. Dù là 1 triệu đồng hay chỉ 500.000, hãy bắt đầu. Và hãy biến những khoản tiền đó thành những hạt giống để gieo trồng một khu vườn tài chính tự động. Nhìn lại, cuộc chiến tài chính không phải là cuộc chiến chống lại đồng lương. Nó là cuộc chiến chống lại sự trì hoãn, chống lại nỗi sợ hãi và chống lại sự thiếu hiểu biết. Cuộc chiến này, chúng ta có thể chiến thắng. Hãy nhớ, thu nhập thụ động không phải là thứ để bạn nghỉ ngơi. Nó là thứ để bạn có thêm lựa chọn. Lựa chọn làm công việc mà bạn yêu thích. Lựa chọn dành nhiều thời gian hơn cho gia đình. Lựa chọn sống một cuộc đời ý nghĩa hơn. Tôi xin kết lại bài chia sẻ hôm nay bằng một câu nói mà tôi rất tâm đắc. Nếu bạn không tìm cách kiếm tiền khi đang ngủ, bạn sẽ phải làm việc cho đến khi chết. Đừng để mình mãi mãi bị mắc kẹt trong vòng xoáy của đồng lương.
Hãy bắt đầu ngay hôm nay. Hãy bắt đầu gieo trồng những hạt giống đầu tiên cho sự tự do tài chính của bạn. Nếu bạn thấy những chia sẻ này hữu ích, đừng ngần ngại bấm like, chia sẻ và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung giá trị tiếp theo. Hãy cùng nhau xây dựng một cộng đồng trí tuệ tài chính lớn mạnh, nơi chúng ta không chỉ kiếm tiền, mà còn kiến tạo một cuộc sống thịnh vượng. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Hẹn gặp lại trong video tiếp theo.